Anh tên Đoàn Văn Lực ở tại Đắk Lắk. Nghề nghiệp từ thuở nào chứ là cái ngành cơ khí mà cũng chả có ông thầy nào để dạy mình hết. Các thứ đều là phải làm dần tính cách là mình thích. Thì bây giờ làm nhiều những cái món chính là sản phẩm của nông nghiệp thôi để phục vụ cho nông dân. Trước đây có rang cà phê. Cà phê thì thời đó khó, cứ làm tính cách là tự nhiên theo ý thích của mình là mình nhìn thấy là ăn sạch uống sạch là tốt. Anh nào là trồng rau, trồng ghẹ ăn này, là trong ăn sống có thể là đôi lúc rửa sơ qua bằng nước muối là anh đã lên một dĩa rau sống anh ăn được rồi. Thì từ đó mới nghĩ ra là thôi kệ mình uống cái cà phê thích, mình làm thêm cái cà phê sạch, nó cứ rang chín ra là uống. Anh em bạn bè đó vậy nó thấy là cũng đúng rồi và nó hướng theo mình là biết cái tâm mình nữa. Rồi cà phê này thì mình làm mình phục vụ cho anh em bạn bè. Rồi dần ra thấy hay nữa, và đem ra thị trường từ Bắc tới Nam. Sạc cà phê nguyên liệu. Đang làm ngon lành vậy á, ngon lành thì ngon lành cho đi rao chào cũng hơi cực. Chỉ có những cái anh chị mà biết cái tâm của mình thì tiếp nhận, thì cũng có một số nghe mình nói về rồi từ mở quán cà phê ra bán rồi người ta cũng quá trình thời gian người ta chê lạc quá đi. Thì lúc đó là mới nghĩ ra cái vấn đề là mình uống cà phê được. Mà bà con mình thì ví dụ có trong cà phê đó mà cứ uống những cái cà phê nó đầm queo mà cái hương vị không ra cà phê. Thưa quý vị, đã từ lâu, cà phê đã trở thành thức uống hàng ngày của chúng ta. Việt Nam là quốc gia xuất khẩu cà phê lớn thứ nhì trên thế giới. Lẽ ra việc người dân được thưởng thức những tách cà phê chất lượng là điều đương nhiên. Tuy nhiên vì lợi nhuận nên là một số cơ sở sản xuất cà phê đã bất chấp thủ đoạn. Thay vì là sử dụng cà phê nguyên chất để rang xay thì cái gọi là cà phê mà họ bán ra thực chất chỉ là bắp, đậu nành hay là một thứ ngũ cốc và tẩm ướt hóa chất không rõ nguồn gốc. Sức khỏe của người tiêu dùng đang bị đánh đổi bằng những lợi nhuận bất chính. Ở tỉnh Đồng Tháp, mỗi ngày nơi đây cho ra lò hơn 100 kg bắp đậu nành rang thành phẩm. Sau đó, số bắp đậu nành rang này được đóng gói giao cho các cơ sở chế biến cà phê trong tỉnh. Chủ cơ sở cho biết, để bắp đậu nành có màu đen, bà sẽ trộn thêm một loại chất sền sệt như nhựa đường. Ai là tín đồ của loại thức uống này chắc chắn sẽ phải lạnh sống lưng với thứ chất màu đen sền sệt và các can đựng hóa chất. Mấy năm gần đây, địa bàn nông thôn trở thành thị trường béo bở cho cà phê dỏm do giá cả chỉ bằng 1/3 so với giá thị trường. Mặt khác, nó cũng đánh trúng vào tâm lý của người dân là thích uống loại cà phê pha ra nước tại thật đậm và quậy sủi bọt. Thực ra là cà phê thời đó người ta làm toàn bộ hương liệu không, đâm ra từ đó là cà phê mình nhạt quá, không ai cần uống hết. Vô bên trong nói chuyện với người ta, ra bên ngoài còn chê kiểu như những cái lời lẽ khó chịu nữa. Nói xin lỗi cho cà phê như nước đáy bò. Cứ bà con lúc nào họ không biết uống cà phê thật để rồi họ cứ đòi đậm đà về cái hương liệu. Cũng có gợi ý là thôi kệ bỏ thêm hương liệu cho nó đậm đà cho bà con người ta dễ uống, mình mới có khách. Cái cà phê mình thấy cà phê thật 100%. Có điều là lúc mình trộn hương liệu lên thì thấy nó so với người ta thì vẫn hơn rồi. Bán đâu được thời gian trên dưới năm đó. Thì dần mình cứ nghĩ nói bây giờ sợ không dám uống rồi, thì bán cho bà con cộng đồng mình uống như này, thu hại cái đồng tiền đó thì không có mục đích gì giá trị của bản thân hết, là vì cái tâm của mình không thể làm được việc đó. Từ cái giai đoạn năm 96 ban nói thôi mình còn ít đó, khoảng tầm đồ 7-8 ta với tâm đó đó. Bây giờ mình bán thêm chừng này thì cũng chả có giàu có gì thêm. Nghĩ tới nghĩ lui độ thì tiếc, mà thời đó là chúng xin lỗi cho 5-7 tà cà phê to, đồng vốn thời đó mình đang còn hàng hẹp. Mình nghĩ có bán thêm thì ảnh hưởng sức khỏe cho bà con thêm. Thôi quyết định độ luôn. Mới ra để chôn dưới suối đó, dứt khoát cái cà phê trộn hương liệu đó luôn. Mình không làm, mình làm việc khác. Mà lúc mà mình đem đi đổ á, thì đổ ra ngoài thì sợ tội thì lấp ở dưới cái đáy hồ này. Hồi xưa là anh làm bờ như này, kéo dài qua tới bên kia để chôn dưới đáy á. Lúc sợ đổ xuống suối thì dơ môi trường tôi, đâm ra anh mới chôn từ đây kéo dài qua đó. Cố gắng đào thử coi cho biết thôi. Là vì mình cũng muốn sự thật đó phơi bày để cho đúng cái nào phải có một cái bằng chứng cụ thể.
Anh đây, anh tàu dầu thuốc độc đi, em rỉ lên nha. Đây đây này. Đây đây này. Hả? Phải, cái bao đi lăng cái gì tôi biết là gì. Không trôi thì không trôi đâu anh. Là vì dưới này mà túi ni lông nữa mà làm sao phân hủy được. Thời đó là có cái đám thờ nó nhiều, là vừa thờ của mình thì không sao rồi, còn riêng thờ xây dựng ấy là sợ nhiều khi không khéo nó nói thì nó làm cái nghề xây dựng thì người ta khó khăn, họ thấy mình chôn lấp cái cà phê như vậy là họ tiếc của. Hồi trước đấy mà em nhờ anh trông coi mấy cái người mà họ làm xây dựng dưới cái nhà xưởng dưới của em á, giờ em đào từ trong ra ngoài đây là khoảng tầm độ gần 2 mét rồi mà vẫn chưa có. Em nói cháu nó xuống chờ anh lên đây nói chuyện chơi một chút xíu thôi. Dạ giờ á từ đây vô đó ngang cái bức chắn này mà không có nữa là anh đào đây. Không thể nào không có được, là vì mình chính tay anh đầu tiên là anh xuống anh nháp anh làm cho bất cứ một cái việc gì anh cũng nháp anh làm cho thờ được mà. Em muốn hỏi anh thử coi thời đó thằng lúc mà em chôn thì em diện dạy cho thằng chôn rồi em xuống nháp thử cho nó làm rồi em về mà không biết thằng có lấy đi thằng đem đi rửa sạch đem đi bán mà chứ em đào như vậy là gần hơn một nửa rồi mà không thấy gì hết. Mà hồi trước là chốn của này. Dạ chôn đây luôn. Chôn được chôn đây luôn. Em lót thì anh không biết hả? Không biết cái Anh nghi bây giờ cái tầm này á thì chắc chắn 100% luôn. Thằng không biết có còn sót được nhiều ý gì không chứ chắc chắn như vậy là những cái người thợ xây hồi trước mà xây phù thi công cho anh ở đây á là họ tiếc của họ đem rửa họ đem đi bán. Là từ thêm sáng ngày hôm sau cho tới bây giờ là đào tới đây là giờ đầu tiên là anh xuống anh sắp lớp ở dưới đáy của cái luống này mấy cái thời xây họ không dám lườm về là lý do nói chung là họ sợ đôi lúc anh kiểm tra lại này mà may là hên đây chứ còn động ra mà nếu như họ lườm hết rồi cái thì mình không biết sao ăn nói thật với anh chị em. Hoa Nguyên, cơ sở sản xuất cà phê bột. Hồi trước đây anh có cái máy hình anh chụp lung tung thử coi có vướng một cái hình nào ở trong đó là có những cái kỳ vật gì nói về cái cà phê này. Phải anh nhìn thấy rõ ràng là cái chữ Hoa Nguyên luôn. Cái hiệu Hoa Nguyên này là nghĩa là lấy cái đứa con gái đầu của anh tên Hoa, Tân Hoa trên Cao Nguyên. Cái thằng nhỏ của anh là hồi trước thằng Tâm đây này mới chưa lớn là năm nay 27 tuổi thôi có ngôi đó. Con của Tâm đó là ba chôn những cái sỏi cà phê ba sợ độc hại và ba dục đi á. Trở lại của khách hàng á là họ cảm thấy mình có tâm cái thời vụ đó họ mới yêu cầu làm cà phê sạch lại. Sau này anh mới nghĩ ra có đầy đủ ý nghĩa hơn là Lực Sĩ. Anh là tên Lực, thằng này là tên Sĩ, đi đôi về Lực là Lực Sĩ đó, cái tắc là Lucy. Trong cái Lucy này á là nó có hàm ý như này: ăn sạch uống sạch mới giữ gìn được sức khỏe, mới làm được cái Lực Sĩ. Bà con quá trên thời gian phát hiện ra cái vấn đề ăn sạch uống sạch nó động tiếp cận toàn cầu nữa, đâm ra từ đó là những cái đất nước mà họ văn minh họ làm những cái thực phẩm không hương liệu mình mới thấy rõ ràng như vậy, mình mới ngược lại cái cà phê của anh thời thuở đó. Thì bây giờ thị trường mới phơi bày cái tính cách là cà phê sạch này. Anh em bạn bè từ Nam tới Bắc mới nhớ lại cái chuyện xưa của mình, đó là họ mới giới thiệu nhau lại, mới hỏi về anh mới làm lại 5-7 năm đây. Vừa người em bạn, vừa khách hàng mà lâu năm nhất
uống cà phê của anh đây. Anh với Lực thì cũng quen nhau khoảng hơn 30 năm. Anh công việc chính của anh là kinh doanh về lốp xe nông nghiệp phục vụ cho ngành nông nghiệp của Đắk Lắk Tây Nguyên. Cứ một buổi sáng là anh phải có ở liền, hết là anh xuống Lực lấy, dù cũng cho không, không lấy tiền đâu. Nên là sau này anh tặng cho các bạn hàng như ở Úc với lại Thành phố Hồ Chí Minh, các khách hàng cảm thấy uống được dặn biết anh cà phê phải lấy đúng cái cà phê của Lực thì họ mới uống. Anh đi chọn những sản phẩm mà hàng tốt và chính, những sản phẩm nào mà sạch anh làm để mà anh phục vụ cho bạn bè hoặc là cho biếu tặng thôi. Dạ. Thế ông ngoài uống cà phê uống được trà được không? Chủ lực đây là anh em quen thân quen nhau hồi xưa giờ, có như muốn lấy cà phê sạch để mà ra sản phẩm để cho người tiêu dùng. Cà phê sạch là cô đây lấy. Đây là những cái thứ mà mình đã ủ hữu cơ đây. Cái phân này là đủ các thứ phụ phẩm á, mình gom góp lại lên men tự nhiên để mà ủ ra như này đây. Cứ đến mùa bón là mình bón dừng ra như vậy. Thổ nhưỡng Đắk Lắk á, là nó có cái đất đỏ Ba Giang á, là nó thích hợp cho giống cây cà phê. Đâm ra từ đó là cái chất lượng cà phê nó cao. Những cái cây trồng hữu cơ á, tuy là nó ít trái mà cái trái của nó là chất lượng hơn mà nó bền vững. Trước đây là mình làm cà phê sạch đấy, để đó trong gia đình là chỉ có 2 anh em là cái người đầu tiên nói về quyết tâm bán cho bằng được cái cà phê sạch đó. Là đây riêng ông này là biết bao nhiêu người biết bao nhiêu người nói chuyện là thêm hương liệu thì anh với ông là quyết tâm thôi. Xã hội đời sống là bây giờ người ta lên cao, khi mà cái vật chất lên cao rồi thì cái đòi hỏi của con người ta nó đã cao, lúc đó là người ta chú trọng với sức khỏe. Sạch thì nó tốt cho sức khỏe, còn thực sự ra mà nói thì ai cũng muốn sạch thôi, nhưng mà do là cái điều kiện khi mà cái kinh tế nó phát triển lên ấy, thì người ta đòi hỏi là muốn sống lâu. Tại vì như mình biết này, mình ăn từ cái trái cây nếu mà trái cây để mà sạch thực ra mà nói không bao giờ có lợi nhuận, rất là khó. Mà giả sử chỉ những người mà thật là sạch người ta chấp nhận mà bỏ cái số tiền cao hơn phải gấp đôi gấp ba, người ta mới thực sự được thưởng thức những cái đồ sạch. Anh cũng muốn mọi người nếu đã muốn làm thực phẩm thì cố gắng làm sạch cho bà con của cộng đồng mình. Nhưng mình đã nghèo, ăn dơ uống bẩn quá sinh ra những cái bệnh tật tồi. Nói về cho làm người thì ai cũng muốn sống cho tròn vẹn, ai muốn sống cho có sức khỏe. Thì chính cái sống cho có sức khỏe thì chỉ có việc ăn ít không được mà cố gắng phải ăn sạch, uống sạch.